Ngon quá. Ok, ngày đi nhung mà riêu xong, chấm mơ tay nhung riêu ba man, mơ này mơ tay phép sạc làm ta lấy chấm mơ nhung từ riêu từ khác nè. Ok. Cô ba muối này nè. Muối chị đây. Nè, nè. Đây. Nè, muối chị đây nào nè. Đi tròn mấy thế. Có chừng không? Đi chơi mấy thế. Ba nó tròn này. Cắt chân mình thì phải ăn quá chứ đừng ban ớt đấy Ồ, ăn ngồi chơi không con? một chơi thôi má, tập đi chơi nữa con mới nó khai nó đa mới tập khai Ủa bà không ngồi chơi không con đi mà. Ơi, Má không lỗ. đây con bạn này muối ôn luôn tôi nhặt đi bạn muối không con đi muối chưa đi không con mẹ Nè phi crop này mà chùm má em á. nó sợ rượu Ủa chán à tạo nhiêu Yêu em một đó đâu một kia chùm má đây một đó. Ủa tôi ba mươi tam tắc 2 kg miên tao chơi ui đi bán muối. Ôi tôi ôi một kia này này một kia này ủa này bán muối không con? một kia đây đi quả này bán ngon on không là chừng ăn bọt đấy đây ôi này một kia đây Ôi chán à. ôi một kia đây chùm má chán à. một kia đây Chán à. Ôi tao lóc tam tắc chùm má chán không con? chán không con không thấm biết Có tắt ui tôm mà cái đó. Họ ta ra. đặt chén đấy Bắt nhá. Chán mà đây. Ui nè. Mà. Chết luôn con. Cứ như riêu ba mình tên con mà. Đi mưa xòn hả nắng. Đừng xòn nó sao mưa hả không con mà. Cả đây cho mưa riêu baประมาณ thế không con. đi cầu ôi đào đi Ui tay con con. Ui tôi. anh khang Con mà. Bắt lớn mình. cây làm bánh chứ đó Ba này không coi mà ba phân đi mà cho mơ em vô tại ăn tao ngay một phân á chẳng như tam tu sơn na ngóc đi ta.
cái đó thôi. Không chọc đáy à, cái không có đáy không? Bye. Ôi. Ngon lắm. À, men một ôn. Chịu. Anh lơ bị thua mà đa. Mà. Mà vợ. Ăn không? Ra liếng xa thôi. Này. Nằm bông. Tốt chân. Đập bay bay nè. Anh biết không bông?
lẹ bán Xét bà ta. Nhanh lên bớt. Rồi, ok.